Ba của đứa trẻ là một con chó trắng cao lớn và đẹp trai. Mẹ nó là một con chó Corgi chân ngắn. Đây là đứa con của chúng nó. Sao nó lại giống con gấu thế này? Xem ra sau này phải gọi ngươi là Samoki rồi. Chú chó Hasiki vẽ mặt lạnh lùng này, đang yêu chú chó Shiba vẻ mặt ngáo ngơ. Vì vậy đứa trẻ đã được sinh ra. Ôi mẹ của tôi ơi, nó trông giống như một con cáo. Từ nay về sau sẽ gọi ngươi là Hasi che trai. Còn có một con chó ngu ngốc này nữa. Nó đã yêu con chó Hasiki 2 tuổi này. Ôi trời đất ơi, đây là loài con chó gì vậy? Cái lưỡi này cũng được thừa hưởng từ bố mẹ. Sau này mày đổi tên thành Hibachi đi. Cha của đứa trẻ là một con Labrador đen lớn. Mẹ là con chó đại hoàng trong nhà. Đây là con gái của họ. Đừng nói với tôi, phần lông mái đen trên đầu thực sự được thừa hưởng thật độc đáo. Và một chú chó Labrador trắng. Gặp ngay một chú chó Corgi chân ngắn. Hai chú chó đã sớm sinh ra đứa con này. Từ giờ sẽ gọi bạn là Lamaki rồi. Lại là con chó ngốc nghếch này. Đi dụ dỗ con chó Corgi chân ngắn. Đứa trẻ đã được sinh ra. Vẫn là di chuyển đôi chân ngắn này. Hết rồi, đời này lại không cao nữa rồi. Bố của đứa trẻ là một chú chó chăn cừu chân dài. Mẹ lại là con chó Corgi chân ngắn. Và một đứa con được sinh ra, cuối cùng đã phá vỡ gen của chân ngắn. Trông nó vui vẻ hơn nhiều so với những đôi chân ngắn đó. Cuối cùng chú chó Hasiki năng động này gặp ngay cô nàng có đôi chân dài quý tộc, nhanh chóng yêu và sinh con. Sao lại sinh ra một con lười nhỏ? Chẳng lẽ là biến dị sao?